Mời quý vị các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật thôn Nhân Lý trong lễ hội truyền thống dân tộc đền làng thôn Nhân Lý, Tài Lỗ, Vĩnh Phúc 2025. Sới vật thôn Nhân Lý diễn ra những trận thi đấu vật độc đáo và rất đẹp mắt. Một số hình ảnh làm chậm ở trận thi đấu cuối cùng, trận thi đấu thứ tư của giải nhất vật nữ hội làng Nhân Lý. Như vậy là hai nữ đô xinh đẹp chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài là một nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận thi đấu võ vật dân tộc. Và trên thảm đấu, quý vị các bạn lúc này đang là trận thi đấu thứ tư của giải nhất vật nữ. Đây là một điều cực kỳ lạ lẫm, bởi tất cả các giải đấu, một giải vật trên các sân sới vật hội làng đều có 3 keo thi đấu giải, nhưng ở hội vật thôn Nhân Lý, Tài Lỗ của chúng ta là 4 keo giải nhất, và ở giải nhì, giải ba là 3 keo. Một luật thi đấu khác người. Một pha bốc một của Ngô Thanh Vân, và xin giới thiệu rõ hơn để quý vị các bạn nắm được, đó là nữ đô mang đai đỏ đã 3 keo, đã thắng 3 keo ở giải nhất rồi. Nữ đô Trúc Công Chúa, Thanh Trúc của chúng ta mang đai đỏ đã thắng 3 keo, và nữ đô xin theo phá ở trận đấu này là Ngô Thanh Vân mang đai vàng. Hai cô gái trẻ rất xinh đẹp. Thanh Trúc, Trúc Công Chúa là một nữ đô có trọng lượng lớn nhất trong làng vật dân tộc hiện nay, 130 kg. Trúc Công Chúa tuy có chiều cao khiêm tốn rất nhiều so với Hiếu Khổng Lồ, nhưng Trúc Công Chúa lại có trọng lượng nặng hơn Hiếu Khổng Lồ ở thời điểm hiện tại. Theo như chúng tôi được biết thì Hiếu Khổng Lồ đang có trọng lượng ở thời điểm hiện tại là 126 kg. Còn trọng lượng hiện tại của Thanh Trúc là 130 kg. Thanh Trúc là một kiện tướng Jiu-Jitsu, kiện tướng quốc gia, cũng là kiện tướng thế giới, huy chương vàng Jiu-Jitsu bãi biển thế giới, cũng ở hạng cân này. Ngô Thanh Vân là một nữ đô trẻ đang tập luyện thi đấu cho đội tuyển vật nữ thành phố Hà Nội, và ngày hôm nay thì Ngô Thanh Vân đã mạnh dạn vào thi đấu với Trúc Công Chúa ở trận thi đấu thứ tư của giải nhất vật nữ thôn Nhân Lý 2025. Cả hai đô đang thi đấu chậm. Ngô Thanh Vân làm gì được không? Ngô Thanh Vân cũng đã có một đòn đánh với nữ đô 130 kg. Luôn là những đòn bật nhả, tháo đòn rất hay của cả hai nữ đô. Hai nữ đô của chúng ta thi đấu cống hiến và rất nhiệt tình, nhưng có lẽ là khá chênh lệch, rất khó cho Ngô Thanh Vân đai vàng ở trận đấu này để có thể đánh bại được người đẹp sumo Trúc Công Chúa của chúng ta. Có thể nói là người đẹp sumo trong các nữ kiện tướng, nữ đại đô thì Trúc Công Chúa có thể hình cân nặng là nặng nhất cho đến tới lúc này. Trúc Công Chúa đang khống chế chân rồi, làm gì được không? Chúng ta có thể thấy được là Trúc Công Chúa không đổ một chút mồ hôi nào cả anh em ạ. Ngoài sới rồi, hai đô tiếp tục thi đấu ở khu vực giữa sới. Điều khiển trận đấu này cũng là một kiện tướng vật quốc gia, kiện tướng Lộc vang bóng một thời. Hiện nay thì anh đã không còn tập luyện chuyên nghiệp mà cũng không theo nghề huấn luyện viên, và chuyển sang làm công tác
tại Ủy ban Nhân dân xã Tề Lỗ. Ngoài sới rồi, Trúc công chúa của chúng ta nở một nụ cười rất tươi vui khi rơi đai trên thảm mà cũng không thể nhận biết luôn. Tứ đô trẻ Ngô Thanh Vân, tứ đô trẻ rất xinh đẹp anh em ạ, có thể hình rất tốt, tươi tắn. Kiện tướng Lộc của chúng ta đã là một đồ vật nổi tiếng một thời, cũng đã từng thi đấu cùng thời với cựu huấn luyện viên tuyển nữ Việt Nam Đồ Sức của Phù Đồng và cựu đồ Nguyễn Hữu Tình của Yên Nội. Đồ Lộc là một kiện tướng xuất sắc của tỉnh Vĩnh Phú ngày xưa. Mới 15 tuổi thì kiện tướng Lộc đã thi đấu toàn quốc. Phá bốc 1 của Ngô Thanh Vân, rất khó cho Ngô Thanh Vân để có thể đánh bại. Một miếng gồng quỳ rất đẹp mắt của Trúc công chúa. Trúc công chúa đã dùng những pha tì đè, có lẽ là một thắng lợi tuyệt đối sẽ dành cho Trúc công chúa ở trận đấu này, bởi theo luật thi đấu chúng ta cùng xem lại pha làm chậm này. Tại sao miếng gồng không thua? Bởi luật thi đấu của thôn Nhân Lý là luật lấm lưng, không tính những đòn vác nổi đối phương. Như vậy là đã lấm lưng rồi. Lấm lưng nhưng phải khống chế được ít nhất 3 giây. Như vậy là Trúc công chúa đã khống chế Ngô Thanh Vân, không thể có đường xoay chuyển. Như vậy là Trúc công chúa Thanh Trúc của chúng ta đã giành thắng lợi toàn thắng ở giải nhất vật nữ 4 keo thôn Nhân Lý, Tề Lỗ 2025. Xin chúc mừng người đẹp sumo Thanh Trúc. Cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport.